Thích nghe nhạc trap, cô ấy bảo rằng cô ấy muốn làm quen. Cô ấy bảo cô ấy đã chẳng làm fan. Cô bảo chồng mà em kia rất là gan. Tóc thốt lên là damn. Cô ấy cứ cô muốn nó như là gan. Cô cứ cuốn lấy nó như là nem. Cô một phát cô ấy kêu lên là slam. Ok, cô ấy thích tao blonde. Tự đi ai để follow lên cao hơn. Cô ấy dùng để chỉ ăn như tao non. Thì tao mới quả không biết sao. Cô ấy thích tạo mồm. Mấy cô này chỉ cần nói hết cả hôn. Tao chỉ gặp cô ấy đúng một hôm. Cô ấy bước đến một đường là nôm. Anh biết là hôm đó em rất mệt, nhưng mà anh biết là chắc chắn em muốn về. Anh là cái gì đang tưởng cái sắc đẹp, những bộ phận này khiến anh mắc kẹt. Anh là vô địch tâm đất nệ, độ toàn xem bắt đầu của em chắc hẹn. Tham quan nội rất hot nè, năm ngón tay cô ấy khi là sắp xẻ. Thích nghe nhạc trap, cô ấy bảo rằng cô ấy muốn làm quen. Cô ấy bảo cô ấy đã trái làm fan. Cô bảo chồng em kia rất là ghen. Tao thốt lên là damn. Cô ấy cứ cũng muốn nói như là kem. Cô cứ cuốn lấy tao như là nem. Cô một phát cô ấy kêu là làm slang. Ok, em yêu tên này Zach Birkin. Em yêu tay kêu Ray Jack Millet. Em yêu nghe nhạc hay là phải talking. Em yêu thích cầm vô lăng của Rare. Chanel Dior. Thì dựa lên Khi bước vào xung quanh không cần nhìn ra. Nó và giỏ, em mua luôn từ cha và không thích thì em bỏ. Chơi TikTok và selfie, em thích tập gym và nuôi healthy. Không thích nấu nướng, không thích dọn dẹp. Em thích ra đường ăn ngon mặc đẹp. Sáng em đi spa, tối em đi club. Chiều làm việc ca, đến đêm em nằm sót. Trang sức lấp lánh như đèn pha, em làm anh xuất xích như bên thẻ Delta. Này nghi kêu là gì mà đi cho nó đi theo nhớ mà đúng không? là đi cái gì? Cô ấy bảo rằng cô ấy muốn làm quen. Cô ấy bảo cô ấy đã chẳng làm fan. Cô ấy trong mẹ em kia rất là ghen. Tao thốt lên là damn. Cô ấy cứ cũng muốn nói như là Mày dày đi nè. Cô ấy cứ cuốn như là nem. Vụ một phát cô ấy kêu đây là Kiểm ta. tao thốt lên là damn. Ok, Mà sẽ chậm một giây qua đảo chậm giây. ok, Tóc thốt lên là damn. ok, 7 giây. ok. 2 cái. Tao thốt lên là damn. Thủy ngay dự vấn. Ôi, 30 lít đây. Có đủ tiếng không bắt Chết rồi. Em về con chim. Lý có bộ mình hay Không không lại? có buồn lập đầu chim. Cái này thì có chịu. Có ai không ta? Có đầu Không chịu đánh. Đấy. Đi à? Đi mà. Mai rồi. Ê, tí nữa rồi đó. Nãy rồi. Tí nữa thì đi đó. Ui địt mẹ phải luôn. Đâu gì đấy? đồ. Không nghe.